giọt mưa vớt trên trường đá, hà như giọt mưa khô trên trường đá, hà như mưa gió đến ôm tường đá. Có còn hơn không, có còn hơn không, có còn hơn không, có còn hơn không. Tôi hân hạnh được quen với anh Sĩ Quang khi tôi còn rất nhỏ, lúc mà Sài Gòn tràn ngập bóng dáng Sĩ Quang. Trên màn ảnh truyền hình, trên các làn sóng phát thanh, trên các sân khấu ca nhạc, trong các khuôn viên đại học, đâu đâu cũng có Sĩ Quang, có tiếng hát anh. Giới trẻ học sinh, sinh viên mê Sĩ Quang đến độ để hình anh vào tập vở. Bao nhiêu cô gái đắm lòng, bao nhiêu chàng trai mong ước được như Sĩ Quang. Tiếng hát Sĩ Quang là nhịp đập, là hơi thở của đôi lứa, của những người yêu nhau. Dư âm văng vẳng trên những con đường tràn ngập lá me xanh, có dáng dấp nữ sinh trong tà áo dài trắng giữa trưa Sài Gòn dội vang kỷ niệm. Con đường tình ta đi, con đường của hoài niệm mà quá khứ luôn nhắc nhớ những tình ca muôn thở. Tuổi trẻ chúng tôi lớn lên nực mùi thuốc súng, hàng ngày những trang báo đưa tin chiến sự, những cô nhi quả phụ toàn một màu tang tóc dân khắp miền đất nước. Ca khúc Da Vàng của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn mở ra nỗi niềm u uẩn, thanh niên buồn bã suy tư, chán trường, chìm đắm trong khói thuốc ở những quán cà phê mờ nhạt. Tôi trẻ mịt mùng về viễn ảnh tương lai. Cùng lúc đó, một loạt tình ca của nhạc sĩ Phạm Duy ra đời với những nhạc phẩm phổ thơ của thi sĩ Nguyễn Tất Nhiên. Em hiền như ma sơ, thà như giọt mưa, cô bất kỳ nho nhỏ được chiêu quan chinh phục tình cảm mọi người và giới hâm mộ bằng chất giọng thật truyền cảm, trữ tình. Duy Quang như một cửa gương hăm hở vào đời của những hồng trai mới lớn. Bản nhạc nào Duy Quang hát, mọi người như thuộc lòng từng câu từng chữ. Thời đó, nam nữ nói tiếng yêu còn ngọng nghịu, nên tìm những lời ẩn dụ bằng thơ văn âm nhạc để tỏ bày. Các cô gái muốn được là cô bất kỳ nho nhỏ, được hiền như ma sơ, còn các anh chàng thì mong có lần được đưa em về chứ mưa. Xót xa hơn nữa là ta hổng tú tài, ta hụt tình yêu. Một lời tình trao nhau, một cái gật đầu bẽn lẽn, một bài thơ nắng nót trao tay, một tác phẩm mới được in ấn như có chất giọng Duy Quang gửi theo. Năm tháng tuyệt đẹp của giới trẻ là thả hồn vào những bản nhạc tình do Duy Quang hát để xua đi niềm đau thương từng ngày trong bối cảnh của đất nước. Tiếng hát Duy Quang như tô điểm thăng hoa những mối tình chớm nở. Thời sinh viên học sinh, tiếng hát Duy Quang như người bạn đồng hành bên cạnh họ. Đó là sân trường trí nhớ tôi về Duy Quang. Bẵng đi một thời gian, tôi mới gặp lại Duy Quang ở Mỹ. Cả về nghệ thuật và tình bạn, tôi và Duy Quang đều gắn bó. Chúng tôi thật thân thiết. Có thể cá tính của tôi và Sĩ Quang có những điểm giống nhau. Quan trọng hơn nữa là chúng tôi rất thương kính và nhân nhượng nhau. Một tháng nay, khi được tin Sĩ Quang lâm trọng bệnh, tôi miên man suy nghĩ. Cứ chậm mắt, tôi lại lo sợ. Tôi lo số phận của bạn tôi. Nhìn hình hài Sĩ Quang tiều tụy xanh xao, tôi đau xót vô ngần. Nghĩ đến, tôi rưng rưng một nỗi buồn. Lần cuối, khi dìu Sĩ Quang vào tiệm ăn, vẻ yếu ớt của anh càng làm tôi lo ngại hơn. Tôi gắng gượng nói, tay Duy Quang như tay Phật, Quang thọ lắm, không sao đâu, cố lên. Và lần đó không ngờ là định mệnh khiến tôi ở bên cạnh Duy Quang. Tôi trách mình đã không kịp xuống Orange County. Tôi đến trễ một ngày trước khi Duy Quang từ giã cõi đời. Trước đó hai ngày, tôi kể Duy Quang nghe về sự thành công của bộ tổ chức đêm nhạc tình thương vinh danh Duy Quang với tất cả ân tình. Duy Quang nghẹn ngào, xúc động, nói lời cảm ơn. Duy Quang ra đi mang theo cơn lạnh của mùa đông, lòng tôi giá buốt theo. Ngày Chúa sắp ra đời là ngày tôi mất đi một người bạn thân mến. Tôi khóc, tôi từng cầu xin một phép lạ để bạn tôi được sống, được bình yên trong một kiếp người, để cống hiến nhiều cho nghệ thuật, cho nhân loại. Tôi phẫn nộ những người vô tâm đã khiếm nhã. Họ tưởng đang làm đại sự, nhưng lời lẽ là tiểu sự, để rồi vô sự. Hỡi lương tâm của quý vị, Duy Quang làm gì? Anh về Việt Nam là có tội chăng? Vậy chúng ta hàng trăm ngàn người về Việt Nam đều là đồng lõa hay sao? Quý vị thỏa mãn cho lòng đố kỵ hẹp hòi, hả hê chỉ trích người khác mà không cần một nguyên nhân, một yếu tố thẩm định. Hãy sống tử tế và công bằng với nhau để một mai này, khi nằm xuống sẽ có những giọt nước mắt cao quý nhỏ trên di hài. Đời sống hãy cho nhau sự thân mến, đừng nhìn nhau như bóng dữ để phải đau khổ hàng ngày. Khi hiện hữu với trái tim ác nghiệt làm bẩn đục vùng ký ức an bình. Duy Quang là một người hiền hòa,
là người bạn của rất nhiều người bạn. Dư Quang thủy chung trong tình bạn và rất có lòng với những việc hướng thiện. Hình ảnh Dư Quang vừa hát, vừa bưng thùng lạc quyên giúp đỡ nạn nhân trong thiên tai lũ lụt và những gia đình nghèo tàn tật, thật vô cùng xúc động. Dư Quang chưa bao giờ từ chối một buổi trình diễn mang ý nghĩa nhân đạo. Với Dư Quang, chúng ta đã có 600 ca khúc do anh hát và nhiều nhạc phẩm do anh sáng tác. Chúng ta có trên 50 năm nghe giọng hát của anh. Xin hãy trân quý giá trị của một người ca nhạc sĩ tài năng trong kho tàng âm nhạc Việt Nam. Thế giới có triệu điều không hiểu, càng hiểu không ra lúc cuối đời. Chẳng sao khi đã nằm trong đất, đọc ở sao trời sẽ hiểu thôi. Tôi đọc lại những dòng thơ của cố nhà văn Mai Thảo để ngẫm nghĩ về cuộc đời, về những gì với Dư Quang. Tôi biết từ đây, những chuyến hội ngộ trùng dương, tôi không còn dịp thức trắng với Dư Quang, uống với nhau những ly rượu đượm tình. Và mỗi lần về quận Cam, về Sài Gòn, tôi mãi mãi không còn gặp được Dư Quang, không còn nghe được giọng nói trầm ấm của anh. Tôi nợ anh những buổi hẹn ở ngã tư Phú Nhuận, ở Lê Quý Đôn, ở Bô Sa, ở Pleiku. Ở đâu đó là nỗi nhớ, nỗi buồn tiễn biệt anh. Tôi thương xót cho một tình thân sớm vội ra đi. Liên tiếp những ngày qua, tiếng hát anh vang vang khắp nơi, bay bổng qua miền nhung nhớ. Dư Quang của tôi và của tất cả đã thực sự im ỉm ở một nơi rất xa. Dù biết hình ảnh và giọng hát của anh vẫn mãi mãi ở lại trong lòng mọi người. Đời người là hữu hạn, nghệ thuật là vô hạn. Anh không có sức để vĩnh cửu, nhưng sự đóng góp của anh cho nghệ thuật, cho cuộc đời đã là một giá trị miên viễn. Vẫn biết đời người như bóng ngựa hồ qua kẽ cửa, sống chết là lẽ thường tình của trời đất, nhưng sao tôi không vơi được nỗi buồn. Dư Quang ơi, mình đã lặng lẽ từng giờ để nhớ bạn, để khóc thương Dư Quang. Dù trong cõi xa hay cõi tạm, Dư Quang vẫn mãi là Dư Quang trong trái tim thương nhớ của bao người. Hãy ngủ yên, hãy bình yên, để không còn một kiếp đam mê, không còn sầu khổ vương vắng hệ lụy. Mỗi lần nghe thà như giọt mưa, tôi thấy có tiếng mưa rơi, có nước mắt, có dòng lệ chảy, có nỗi đau theo từng lời nhạc anh hát. Vĩnh biệt Dư Quang, vĩnh biệt người bạn thân thiết của tôi. Thà như giọt mưa vỡ trên trường đá, thà như giọt mưa khô trên trường đá, thà như mưa gió đến ôm tường đá. Trăm năm về qua sông rộng, người từ trăm năm về qua sông rộng, ta ngoắc mòn tay, ta ngoắc mòn tay, chỉ thấy sông lồng lộng, chỉ thấy sông chập chững chững. Đưa em về dưới mưa, nói năng chi cùng thừa. Có nhau mà như xa, em hiền như ma sơ, vết thương ta bốn mùa, trái tim ta bệnh hoạn, ma sơ ngày ma sơ. Ta nhờ em giữ ta, hãy giữ tên vô đạo, hãy giữ tên khờ khạo. Hai đứa cùng xanh sao, hai năm trời mùa lạnh cùng thở dài như nhau. Hai năm tình lận đận, hai đứa cùng hư hao, hai năm tình lận đận, hai đứa đành xa nhau. Hay yêu chàng, hãy yêu chàng,
mưa dòng sông ngắm ánh trăng non, mong ước quanh năm yêu chàng chẳng chờ tình về cho mắt em ngoan, hãy yêu chàng, hãy yêu chàng, nhiều lần mê lẻ lững trôi xuôi. Là đi lên đi xuống, may mà có em đời còn dễ thương.